Có một người mẹ đã dành gần cả đời để xây một căn nhà cho con trai. Bà từng nghĩ, chỉ cần con mình có một mái ấm đủ đầy, sau này khi về già, bà sẽ được sống những ngày tháng bình yên bên con, bên cháu. Nhưng bà không ngờ, chính cánh cửa căn nhà ấy, một ngày lại đóng lại trước mặt mình. Ngày bà rời đi, trong chiếc vali cũ chỉ có vài bộ quần áo, một tấm ảnh người chồng đã mất và chút tiền dành dụm. Không ai giữ bà lại. Người con trai mà bà từng một mình nuôi lớn chỉ nói đúng một câu: "Mẹ, về quê một thời gian đi." Bà gật đầu. Không khóc, không trách, nhưng không ai biết, ngay khoảnh khắc bước ra khỏi căn nhà do chính mình gây dựng, trái tim người mẹ ấy đã vỡ vụn đến thế nào. Cho đến 2 tháng sau, người con trai phát hiện ra một bí mật kinh hoàng: hơn 800 triệu đồng tiền nợ. Căn nhà mẹ để lại cũng đứng trước nguy cơ bị mất trắng. Và lúc ấy anh mới hiểu, người anh từng nghĩ là gánh nặng lại chính là người đã hy sinh nhiều nhất cho mình. Nhưng khi anh tìm về quê để xin mẹ tha thứ, mọi chuyện đã không còn giống như trước. Vậy người mẹ có tha thứ cho con trai không? Và điều gì thực sự đã xảy ra phía sau khoản nợ hơn 800 triệu ấy? Hãy cùng Góc của Út lắng nghe câu chuyện. Và nếu bạn đang còn cha mẹ bên cạnh, xin hãy nghe câu chuyện này đến cuối. Có những ngày, người ta khóc vì mất một người. Nhưng cũng có những ngày, người ta không còn khóc nổi nữa, bởi thứ mất đi không phải một người, mà là niềm tin đã được giữ gìn suốt cả cuộc đời. Bà Hường hiểu điều đó vào một buổi tối cuối mùa mưa. Năm ấy, bà vừa bước sang tuổi 66. Bà ngồi một mình bên hiên căn nhà 2 tầng ở thị xã. Trước mặt là chén trà đã nguội từ lúc nào. Ngoài đường, tiếng xe thưa dần. Ánh đèn vàng hắt xuống nền gạch, khiến khoảng sân rộng càng trở nên lạnh lẽo. Căn nhà ấy từng là niềm tự hào lớn nhất đời bà. Tường sơn màu be, cầu thang lát đá, bộ bàn ghế gỗ, bà đã mất cả tháng trời đi chọn. Phòng khách rộng đến mức ngày tân gia. Bà từng đứng giữa nhà, cười đến rơi nước mắt. Bà đã nghĩ, cuối cùng con mình cũng có một mái nhà tử tế. Nhưng lúc ấy bà không biết rằng, chính căn nhà bà dùng cả đời để xây dựng sẽ trở thành nơi khiến bà đau lòng nhất. Bà Hường có một người con trai duy nhất tên Minh. Cha Minh mất khi anh mới 8 tuổi. Từ ngày chồng nằm xuống, bà gần như không cho phép mình được yếu đuối. 3 giờ sáng bà dậy chuẩn bị rau, 5 giờ ra chợ, chiều về lại tranh thủ làm thuê cho người ta. Có những hôm mưa lạnh, 2 đầu gối đau đến mức bước lên bật cửa cũng khó. Nhưng chỉ cần nghĩ đến chuyện Minh còn đang đi học, bà lại cố. Bà từng nói với con cứ học đi, mẹ nghèo chứ mẹ chưa chết đói được. Minh lớn lên, học hành không quá xuất sắc nhưng cũng có công việc ổn định. Rồi anh lấy vợ. Cô gái tên Linh. Ngày đầu tiên Linh về nhà, cô mặc chiếc váy giản dị, nói chuyện nhỏ nhẹ, luôn miệng: "Con chào mẹ." Bà Hường nhìn cô mà trong lòng nhẹ nhõm. Bà đã từng nghĩ, con trai mình khổ từ nhỏ, sau này chỉ cần lấy được người vợ biết thương chồng là mẹ yên tâm. Đám cưới của Minh và Linh không quá sang trọng, nhưng bà Hường vẫn muốn con trai được nở mặt với họ hàng. Bà bán một phần mảnh đất ven sông của cha mẹ để lại. Số tiền ấy bà dùng gần hết cho đám cưới. Sau đó Minh nói: "Mẹ, vợ chồng con muốn ở với mẹ. Sau này mẹ già rồi còn có người chăm." Chỉ một câu ấy thôi, bà Hường tin. Bà đem toàn bộ khoản tiền dành dụm suốt nhiều năm để sửa căn nhà cũ thành một ngôi nhà 2 tầng. Bà còn làm thủ tục sang tên căn nhà cho Minh và Linh. Ngày cầm giấy tờ đưa cho con, bà nói: "Mẹ già rồi, giữ nhiều tiền cũng chẳng để làm gì. 2 đứa có nhà cửa ổn định thì cứ sống cho tốt." Minh ôm mẹ. Linh cũng cười. Bà Hường đã tưởng đó là ngày hạnh phúc nhất đời mình. Bà không biết rằng cũng chính ngày ấy, cán cân trong căn nhà bắt đầu thay đổi. Linh mang thai sau gần 1 năm cưới. Bà Hường vui đến mất ngủ. Ngày nào bà cũng nghĩ xem nấu món gì cho con dâu. Buổi sáng là cháo cá, buổi trưa có canh rau, buổi tối bà lại hầm gà. Nhưng Linh bắt đầu khó chịu.
Mẹ đừng nấu nhiều thế, con không ăn được. Bà Hường vội hỏi, con khó chịu trong người à? Không, chỉ là con không thích đồ dầu mỡ. Bà gật đầu. Ừ, vậy mai mẹ nấu khác. Một câu nói rất bình thường, nhưng rồi những câu như thế ngày càng nhiều. Mẹ đừng tự tiện vào phòng con. Mẹ đừng mua đồ cho cháu con biết mua. Mẹ đừng để đồ ở đây. Mẹ đừng gọi con lúc con đang nghỉ. Bà Hường nghe hết. Lần nào bà cũng tự nhủ, con bé đi làm mệt, con bé có con nhỏ. Thôi, mình nhịn một chút. Cho đến khi cháu trai ra đời, Linh càng ngày càng muốn kiểm soát mọi thứ. Bà Hường vẫn chăm cháu. Sáng bà dậy sớm, đêm cháu khóc, bà bế. Có hôm Minh đi làm về, con trai đã ngủ trong vòng tay bà. Minh nhìn thấy cảnh ấy, chỉ nói, mẹ vất vả quá. Bà cười, cháu mẹ mà. Nhưng Linh lại không nghĩ như vậy. Một hôm, có đồng nghiệp đến chơi. Linh nhìn thấy bà Hường đang mặc chiếc áo cũ bước ra phòng khách. Linh kéo bà lại. Mẹ, sao con, bạn con đang ở đây? Bà ngơ ngác. Ừ, mẹ ra chào các cháu. Linh hạ giọng, mẹ vào trong đi. Bà đứng im. Tại sao? Linh nhìn bộ quần áo của bà. Mẹ mặc thế này ra, khách người ta lại nghĩ nhà mình đối xử với mẹ không tốt. Bà Hường nhìn xuống chiếc áo đã cũ nhưng sạch sẽ. Một lúc lâu bà mới hỏi, con thấy mẹ mặc vậy xấu lắm à? Linh không trả lời, chỉ nói, mẹ cứ vào trong giúp con. Bà lặng lẽ quay đi. Tối hôm đó, bà ngồi trước gương rất lâu. Bà nhìn mái tóc bạc của mình, nhìn những nếp nhăn quanh mắt, rồi tự hỏi, ngày trước mình đi chợ mặc bộ quần áo này, nuôi Minh mặc bộ quần áo này. Vậy tại sao bây giờ nó lại khiến mình trở thành người đáng xấu hổ? Bà không giận Linh, ít nhất bà vẫn nghĩ như vậy. Bà chỉ buồn, buồn vì lần đầu tiên bà nhận ra, căn nhà này đã không còn là nơi mà bà có thể tự nhiên bước vào bất kỳ căn phòng nào. Minh vốn là người hiền nhưng yếu đuối. Anh không muốn tranh cãi. Mỗi lần mẹ và vợ xảy ra chuyện, anh thường chọn cách im lặng. Một tối, Linh phàn nàn, tiền tháng này không đủ. Mình nói, anh đang cố rồi. Anh cố kiểu gì? Lương thì chẳng tăng, nhà có bao nhiêu thứ phải chi. Bà Hường ngồi bên cạnh nghe thấy, mới nhẹ nhàng nói, thời gian này công việc của Minh không tốt, con tiết kiệm được khoản nào thì tiết kiệm. Linh đặt mạnh đôi đũa xuống bàn. Mẹ đang nói con tiêu tiền à? Không, mẹ chỉ, mẹ đừng lúc nào cũng đứng về phía anh Minh. Bà Hường sững người, mẹ không có ý đó, con đi làm cả ngày, con cũng kiếm tiền. Mẹ đừng cứ làm như con ăn bám con trai mẹ. Minh ngồi giữa hai người. Anh biết mẹ không có ý trách vợ, nhưng anh cũng biết, nếu bên mẹ, tối nay nhà sẽ không yên. Cuối cùng anh nói, mẹ thôi đi, vợ chồng con tự lo được, chỉ một câu ấy. Bà Hường im lặng, bữa cơm hôm đó, bà ăn chưa hết nửa bát. Bà đứng dậy, thôi, mẹ no rồi. Vào phòng, bà đóng cửa. Đêm ấy bà nằm quay mặt vào tường. Bà không khóc thành tiếng, chỉ có bờ vai thỉnh thoảng rung lên. Bà tự hỏi, Minh à, con có nhớ ngày con sốt nằm trên tay mẹ không? Con có nhớ mẹ đã từng đi bộ dưới mưa để đưa con đến bệnh viện không? Nhưng rồi bà tự trách mình. Thôi, nó lớn rồi, con có gia đình riêng rồi, không thể bắt con mãi là đứa trẻ của mình. Bà cố nghĩ như vậy để lòng nhẹ hơn. Nhưng Linh đã nhận ra một điều, bà Hường quá nhẫn nhịn, và một người quá nhẫn nhịn rất dễ bị người khác xem thường. Từ đó, những chuyện nhỏ bắt đầu xuất hiện. Một lần chìa khóa biến mất, một lần quần áo của Linh bị dính nước, một lần bếp gas được nói là chưa tắt. Rồi một hôm, nồi cá bà Hường nấu bỗng mặn chát. Mình vừa ăn đã nhăn mặt. Mẹ, hôm nay mẹ nêm kiểu gì vậy? Bà Hường ngạc nhiên. Mẹ nêm như mọi ngày mà. Linh thở dài. Mẹ dạo này hay quên rồi đấy. Bà Hường nhìn cô. Con nói gì? Mẹ lớn tuổi rồi. Hay quên cũng bình thường. Minh im lặng. Linh tiếp. Hay từ mai mẹ đừng nấu nữa. Bà Hường không nói.
Nhưng đêm ấy bà nằm rất lâu. Bà nhớ từng việc mình đã làm trong ngày. Mua cá, rửa cá, ướp cá, nêm nước mắm. Không có chuyện bà bỏ muối quá tay. Vậy tại sao? Lần đầu tiên trong đời, bà bắt đầu nghi ngờ chính trí nhớ của mình, cho đến khi một chiếc chìa khóa khác xuất hiện trong túi áo bà. Bà nhìn nó rất lâu. Đó là chiếc chìa khóa mà bà chắc chắn mình chưa từng cầm. Lúc ấy, một cảm giác lạnh chạy dọc sống lưng. Bà hiểu, có người đang cố khiến bà tin rằng mình đã già đến mức không còn phân biệt được đúng sai. Linh bắt đầu kể chuyện với hàng xóm. Cô không bao giờ nói xấu bà Hường một cách trực tiếp. Cô chỉ thở dài. Mẹ chồng em dạo này trí nhớ không tốt. Có hôm mẹ giấu đồ rồi lại bảo vợ chồng em lấy. Em thương mẹ lắm, nhưng thật sự rất mệt. Cách nói ấy nguy hiểm hơn một lời chửi, bởi người nghe thường tự kết luận. Dần dần, bà Hường ra ngoài cũng cảm nhận được ánh mắt khác lạ của mọi người. Có người hỏi, bà còn nhớ tôi không? Có người cười gượng, dạo này bà khỏe chứ? Bà hiểu, Linh đã xây cho bà một cái lồng vô hình, không song sắt, không khóa cửa. Nhưng bất kỳ lời nào bà nói ra cũng có thể bị biến thành bằng chứng rằng bà không bình thường. Đỉnh điểm xảy ra vào một đêm mưa. Cháu trai bà sốt cao. Linh vội đưa con đi viện. Bà Hường tỉnh dậy, thấy nhà vắng tanh. Bà gọi điện hỏi, cháu làm sao rồi con? Linh đáp lạnh nhạt, đang ở viện. Viện nào để mẹ qua? Mẹ ở nhà đi, nhưng mẹ lo cho cháu. Mẹ qua rồi lại không biết đường về. Chúng con còn phải lo thêm. Điện thoại tắt. Bà Hường ngồi bên cầu thang. Ngoài trời mưa rất lớn. Bà nhớ nhiều năm trước, mình khi ấy còn nhỏ, một đêm cũng sốt cao như vậy. Bà đã bế con chạy dưới mưa, không có xe, không có tiền, không có ai bên cạnh. Chỉ có một người mẹ và đứa trẻ đang nóng rang trong vòng tay. Ngày ấy bà không nghĩ mình vất vả. Bà chỉ nghĩ con phải sống. Còn bây giờ, đứa cháu của bà đang ở bệnh viện. Bà lại bị xem là người có thể gây phiền phức. Sáng hôm sau Minh trở về. Linh khóc và kể rằng bà Hường không chịu giúp. Minh không hỏi lại. Anh bước thẳng vào phòng mẹ. Mẹ làm sao vậy? Bà Hường nhìn con. Mẹ không làm gì cả. Cháu sốt gần 40 độ mà mẹ cũng mặc kệ. Mẹ gọi cho Linh. Nó bảo mẹ ở nhà. Minh không nghe. Anh đang giận. Mẹ lúc nào cũng phải làm mọi chuyện khó khăn lên mới chịu được sao? Bà Hường nhìn con trai rất lâu. Rồi bà hiểu. Nếu hôm nay bà giải thích, ngày mai sẽ có một câu chuyện khác. Nếu hôm nay bà khóc, người ta sẽ nói bà già yếu. Nếu bà tức giận, người ta sẽ nói bà khó tính. Vậy thì thôi. Bà không nói nữa. Một sự im lặng rất dài rơi xuống căn phòng. Và trong sự im lặng ấy, bà Hường lần đầu tiên thôi chờ đợi con trai hiểu mình. Sau hôm đó, bà Hường bắt đầu thay đổi. Bà không còn làm việc nhà cho cả gia đình, không phải vì giận, mà vì bà đã hiểu, nếu mình cứ làm tất cả, người khác sẽ coi đó là nghĩa vụ. Bà dậy sớm đi bộ, buổi chiều ra, công viên ngồi đọc sách, tối ăn đơn giản rồi về phòng. Linh ban đầu rất vui, cô nghĩ mẹ chồng đã chịu thua, nhưng chỉ một tuần sau, mọi thứ bắt đầu rối tung. Nhà cửa không ai dọn, cơm không ai nấu, quần áo chất đầy. Minh đi làm về mệt, nhìn căn bếp lạnh ngắt. Anh quay sang vợ. Em không nấu cơm à? Em đi làm cả ngày. Thì mẹ đâu? Linh cười nhạt. Mẹ anh già rồi, anh bảo mẹ nghỉ đi mà. Minh im lặng, anh xuống phòng mẹ. Mẹ, nhà cửa thế này mẹ không giúp một chút được sao? Bà Hường đang đọc sách, bà ngẩng lên. Mẹ già rồi. Minh khựng lại. Bà nói tiếp. Mẹ sợ mình hay quên. Lỡ làm mặn thức ăn, quên tắt bếp, làm phiền vợ chồng con thì nguy hiểm. Giọng bà rất nhẹ, không hề có chút mỉa mai. Chính sự bình thản ấy khiến Minh không biết phải nói gì. Bà không trách anh, không khóc, không kể công. Nhưng anh chợt nhớ đến hàng nghìn bữa cơm mẹ từng nấu. Lúc đó anh mới hiểu một điều rất đơn giản. Anh đã quen với việc được mẹ chăm sóc đến mức tưởng rằng sự chăm sóc ấy là nghĩa vụ. Linh thì không nghĩ như vậy.
Cô bắt đầu tìm cách buộc bà Hường về quê. Một tối, cô nói thẳng, nếu mẹ ở đây không thoải mái, thì về quê sống cũng được. Bà Hường nhìn cô, rồi nhìn Minh. Minh cúi mặt. Mẹ, về quê một thời gian nhé. Chỉ thế, không có câu mẹ ở lại. Không có câu con cần mẹ. Bà Hường gật đầu. Được. Minh ngẩng lên. Anh tưởng mẹ sẽ khóc. Nhưng bà chỉ nói, sáng mai mẹ đi. Đêm ấy, bà Hường mở chiếc tủ cũ. Bà lấy ra một hộp giấy. Trong đó có giấy tờ của căn nhà quê. Mảnh đất gần 300 mét vuông. Một căn nhà gỗ cũ của cha mẹ để lại. Và một khoản tiền nhỏ. Bà âm thầm dành dụm. Bà đã từng nghĩ số tiền ấy sẽ dùng để dưỡng già. Nhưng bây giờ bà biết mình phải tự lo cho mình. Sáng hôm sau, bà chỉ mang một chiếc vali, một vài bộ quần áo, một tấm ảnh cũ của chồng và vài cuốn sách. Trước khi bước ra khỏi cửa, bà quay lại nhìn căn nhà. Bà không oán trách, chỉ nói mẹ đã sang tên nhà cho hai đứa rồi. Sau này sống thế nào? Hai đứa tự quyết định. Mình đứng chết lặng. Linh đứng phía sau. Trong mắt cô thoáng hiện lên vẻ mãn nguyện. Cánh cửa đóng lại. Bà Hường bước ra đường, không quay đầu. Lần đầu tiên sau hàng chục năm, bà không biết ngày mai mình sẽ sống thế nào. Nhưng kỳ lạ thay, bà lại thấy nhẹ lòng. Những ngày đầu, Linh rất vui. Cô ngồi giữa phòng khách, nhìn quanh. Cuối cùng cũng yên. Nhưng sự yên tĩnh ấy chỉ kéo dài vài ngày. Sau đó căn nhà bắt đầu trở nên lộn xộn. Không ai thức dậy sớm, không ai chuẩn bị đồ ăn, không ai nhớ mua rau, không ai ngồi chờ Minh về ăn cơm. Đứa trẻ trước đây luôn được bà nội chăm sóc bắt đầu khóc đêm. Minh đi làm về, mệt mỏi, lại nghe con khóc. Anh nhìn mâm cơm mua ngoài, bỗng nhớ bát canh nóng mẹ thường nấu. Một tối, Minh ngồi một mình bên bàn ăn. Anh nhìn chiếc ghế mẹ từng ngồi. Nó vẫn còn đó, nhưng người thì không. Anh đưa tay chạm lên thành ghế. Một ký ức bất ngờ hiện về. Ngày anh còn nhỏ rể, mẹ ngồi ở đây gỡ từng chiếc xương cá cho anh. Ngày ấy anh từng nói, sau này con lớn, con mua nhà thật to cho mẹ. Bây giờ nhà thật to, nhưng mẹ đã đi. Linh càng ngày càng cáu gắt. Hai vợ chồng bắt đầu cãi nhau. Tiền bạc thiếu, chi phí sinh hoạt tăng. Các khoản vay mà Linh âm thầm đứng tên cũng bắt đầu đến hạn. Một buổi sáng, tiếng gõ cửa vang lên. Minh mở cửa. Trước mặt anh là nhân viên ngân hàng cùng cán bộ thi hành thủ tục. Một khoản nợ lớn được công bố, hơn 800 triệu đồng. Căn nhà đang bị đưa vào quy trình xử lý vì khoản vay thế chấp. Minh đứng chết lặng. Anh quay sang Linh. Em vay tiền. Linh khóc. Em định đầu tư. Bao nhiêu? Hơn 800. Minh thấy đầu óc quay cuồng. Em dùng nhà để thế chấp. Linh không nói. Bởi câu trả lời đã quá rõ. Đúng lúc ấy, những lời mẹ từng nói bắt đầu quay trở lại trong đầu anh. Mẹ già rồi, mẹ không còn làm được nữa. Mẹ về quê một thời gian nhé. Từng câu từng chữ. Anh bỗng thấy mình đáng sợ. Không phải vì anh nghèo, không phải vì anh sắp mất nhà, mà vì anh nhận ra người mình đã đẩy đi chính là người duy nhất từng thật lòng muốn anh bình yên. Linh chạy đến nắm tay anh. Anh cứu em. Minh gạt tay cô ra. Em muốn anh cứu bằng cách nào? Anh bảo mẹ bán đất ở quê. Minh nhìn cô. Một nụ cười đau đớn xuất hiện trên môi. Mẹ vừa mất cả tuổi trẻ để xây căn nhà này cho chúng ta. Và anh đã làm gì? Anh đuổi mẹ đi. Linh khóc. Nhưng lần này Minh không còn mềm lòng. Anh nói, anh sẽ không lấy thêm bất cứ thứ gì của mẹ nữa. Cuộc hôn nhân của Minh và Linh cuối cùng không thể cứu vãn. Linh về nhà cha mẹ đẻ. Minh ở lại. Anh bán những thứ có thể bán. Thuê một căn phòng nhỏ. Xin làm thêm ngoài giờ. Tự mình chăm con. Những tháng ngày ấy khiến anh thay đổi nhanh chóng. Có những đêm con ngủ rồi, anh ngồi bên cửa sổ phòng trọ. Không còn nhà rộng, không còn xe đẹp, không còn những bữa cơm mẹ nấu. Nhưng thứ khiến anh đau nhất vẫn là một câu hỏi. Ngày mẹ rời đi, tại sao mình không giữ mẹ lại?
2 tháng sau, Minh về quê. Anh đi bộ qua con đường đất nhỏ, dẫn vào căn nhà cũ. Từ xa, anh nhìn thấy mẹ đang tưới rau. Bà mặc chiếc áo nâu đơn giản. Mái tóc bạc được búi gọn. Trông bà khỏe hơn trước, không còn vẻ mệt mỏi, không còn đôi mắt lúc nào cũng thấp thỏm. Minh đứng ngoài cổng rất lâu, anh không dám bước vào. Bà Hường quay lại. Hai mẹ con nhìn nhau. Minh nghẹn giọng. Mẹ. Bà đặt bình tưới xuống. Con về đấy à? Minh cúi đầu. Anh đã tưởng mình sẽ nói rất nhiều, nhưng khi đứng trước mẹ, tất cả chỉ còn lại một câu. Con xin lỗi. Bà Hường không trả lời ngay. Bà đi vào trong nhà. Một lúc sau mang ra 2 chén trà. Ngồi xuống. Minh ngồi. Bàn tay anh run nhẹ. Sao mẹ không hỏi chuyện nhà con? Con và Linh ly hôn rồi. Bà Hường khựng lại. Con có ổn không? Minh bật khóc. Mẹ, tại sao mẹ vẫn hỏi con có ổn không? Bà nhìn con trai. Vì con vẫn là con mẹ. Minh cúi gằm mặt. Mẹ, con đã sai. Con biết. Con đã không tin mẹ. Con đã để người khác đối xử với mẹ như vậy. Bà Hường im lặng. Minh lau nước mắt. Con không xin mẹ tiền. Con cũng không xin mẹ bán đất. Con chỉ muốn được về thăm mẹ. Lúc ấy ánh mắt bà Hường mềm xuống. Bà đưa tay rót thêm trà. Biết sai thì sửa. Minh ngẩng lên. Mẹ có thể tha thứ cho con không? Bà nhìn ra mảnh vườn. Một lúc lâu sau mới nói. Mẹ không giận con nữa. Minh bật khóc. Nhưng bà nói tiếp. Tha thứ không có nghĩa là mẹ sẽ quay lại sống như trước. Minh gật đầu. Con hiểu. Đó là lần đầu tiên anh thật sự hiểu mẹ. Mẹ không cần căn nhà lớn, không cần tiền, không cần con trai báo hiếu bằng những lời hứa. Mẹ chỉ cần được sống những năm tháng còn lại mà không phải sợ mình làm phiền ai. Chiều hôm ấy, Minh ở lại ăn cơm. Bữa cơm chỉ có rau luộc, cá kho và một bát canh chua. Không sang trọng, nhưng anh ăn ngon hơn bất kỳ bữa tiệc nào trong những năm qua. Bà Hường ngồi đối diện, thỉnh thoảng gắp thức ăn cho cháu. Minh nhìn mẹ, bỗng thấy mái tóc bà bạc hơn rất nhiều. Anh hỏi, mẹ có trách con không? Bà cười, trách để làm gì? Con làm mẹ đau. Con từng nghĩ mẹ sẽ luôn ở đó. Đó là lỗi của con. Minh cúi đầu, bà Hường không nói nữa. Ngoài sân, gió thổi qua giàn hoa giấy. Ánh chiều rơi xuống nền gạch thành từng vệt dài. Bà bỗng nhớ đến ngày mình rời căn nhà 2 tầng. Ngày ấy bà nghĩ mình đã mất một người con. Nhưng hôm nay, bà nhận ra mình chỉ mất đi một phiên bản cũ của mình. Một người con luôn nghĩ mẹ sẽ hy sinh vô điều kiện. Còn người đang ngồi trước mặt bà đã bắt đầu học cách chịu trách nhiệm cho cuộc đời mình. Bà không đưa lại đất, không đưa tiền, không giúp Minh trả nợ. Nhưng bà cho anh thứ quan trọng hơn, một cơ hội để làm lại. Minh đứng lên trước khi trời tối. Mẹ, tuần sau con lại về. Bà gật đầu. Nhưng nhớ đưa cháu về. Vâng. Anh bước ra cổng. Đi được vài bước, Minh quay lại. Mẹ, sao? Cảm ơn mẹ. Bà Hường cười. Đi đường cẩn thận. Cánh cổng khép lại. Bà quay vào. Không có tiếng khóc, không có oán trách. Chỉ có một buổi chiều yên tĩnh. Và lần đầu tiên sau rất nhiều năm, bà Hường cảm thấy mình thực sự được sống cho chính mình. Bà hiểu rằng tình thân không phải là một món nợ để người này có quyền đòi người kia hy sinh cả đời. Làm cha mẹ, ai cũng thương con. Nhưng thương con không có nghĩa là phải trao cho con toàn bộ cuộc đời mình. Bởi nếu một ngày người con quay lưng, người ở lại sẽ chẳng còn gì ngoài những câu hỏi. Mình đã làm sai ở đâu? Bà Hường cuối cùng cũng tìm được câu trả lời. Bà không sai khi yêu con. Bà chỉ sai khi nghĩ rằng yêu một người càng nhiều thì người đó nhất định sẽ biết trân trọng. Từ ngày ấy, bà vẫn sống trong căn nhà cũ. Sáng chăm vườn, chiều uống trà. Thỉnh thoảng Minh đưa con về. Hai mẹ con vẫn nói chuyện, nhưng không ai còn nhắc lại những chuyện đau lòng. Bởi có những vết thương không cần phải đào lại mỗi ngày mới chứng minh rằng chúng từng tồn tại. Và có những lời xin lỗi. Nếu đến quá muộn thì không thể xóa sạch quá khứ, nhưng nó vẫn có thể mở ra một con đường khác cho tương lai.
Bởi cuối cùng, điều đáng quý nhất khi về già không phải là có bao nhiêu tiền, có bao nhiêu căn nhà, hay con cái cho mình bao nhiêu vật chất, mà là sau tất cả những năm tháng đã sống vì người khác, mình vẫn còn một nơi để trở về, một giấc ngủ bình yên và một trái tim không còn phải van xin ai thương mình. Và đôi khi, rời đi không phải là thua cuộc, rời đi là cách một người cuối cùng cũng học được cách thương lấy chính mình. Và đến cuối cùng, có lẽ điều đau lòng nhất trong câu chuyện này không phải là một căn nhà bị mất, cũng không phải là khoản nợ hơn 800 triệu, mà là việc một người mẹ đã phải rời khỏi chính mái nhà do mình dành cả đời để xây dựng, chỉ vì nghĩ rằng con trai mình đã không còn cần đến mình. Bà Hường đã từng cho đi tất cả mà không đòi hỏi một lời cảm ơn. Nhưng rồi bà cũng hiểu ra, thương con không có nghĩa là phải hy sinh đến mức đánh mất chính mình. Còn Minh, phải đến khi mất đi mái ấm, mất đi cuộc hôn nhân và đứng trước nguy cơ trắng tay, anh mới hiểu rằng có những thứ trên đời này không thể dùng tiền để mua lại. Một lời xin lỗi có thể được tha thứ, nhưng những năm tháng khiến cha mẹ tổn thương thì không thể quay về. Nếu bạn vẫn còn cha mẹ bên cạnh, hãy thử gọi cho họ một cuộc điện thoại hôm nay. Không cần nói điều gì lớn lao, chỉ cần hỏi: mẹ ăn cơm chưa? Ba hôm nay có khỏe không? Đôi khi với cha mẹ, chỉ một câu hỏi nhỏ như vậy cũng đủ để họ vui cả ngày. Cảm ơn bạn đã dành thời gian lắng nghe câu chuyện cùng Góc của Út. Nếu câu chuyện hôm nay khiến bạn suy nghĩ về gia đình mình, hãy để lại một bình luận và chia sẻ câu chuyện này đến những người bạn yêu thương. Và nếu bạn yêu thích những câu chuyện đời thường, những câu chuyện về tình thân, tình yêu và những bài học phía sau mỗi gia đình, đừng quên đăng ký kênh Góc của Út và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ những câu chuyện tiếp theo. Góc của Út kể những câu chuyện để chúng ta biết yêu thương nhau khi vẫn còn kịp. Hẹn gặp lại bạn trong câu chuyện tiếp theo.